Trong cơ khí, có một quan niệm rất phổ biến, thép càng cứng thì chi tiết càng tốt. Nhưng trên thực tế, rất nhiều chi tiết bị gãy sớm không phải vì thép yếu, mà vì thép quá cứng. Nguyên nhân nằm ở việc hiểu sai hoặc dùng sai quá trình tôi thép, ram thép và ủ thép. Trong video này, chúng ta sẽ đi từ bản chất luyện kim đến ứng dụng thực tế trong cơ khí. Trong chế tạo máy, xử lý nhiệt là bước quyết định trực tiếp đến tuổi thọ và độ tin cậy của chi tiết. 3 quá trình cơ bản nhất bao gồm tôi thép, ram thép và ủ thép. Mỗi quá trình làm thay đổi tổ chức kim loại theo một cách hoàn toàn khác nhau. Nếu không hiểu bản chất, rất dễ chọn sai quy trình dù dùng đúng mác thép. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu sơ bộ, tôi thép, ram thép và ủ thép là gì. Thứ nhất là quá trình tôi thép. Tôi thép là quá trình nung thép lên nhiệt độ cao, thường trong khoảng 800 đến 900 độ C, để thép chuyển sang trạng thái austenite. Sau đó, thép được làm nguội rất nhanh bằng nước, dầu hoặc khí. Khi làm nguội nhanh, tổ chức kim loại bên trong chuyển sang martensite. Martensite có độ cứng rất cao, nhưng đồng thời cũng rất giòn. Vì vậy, tôi thép giúp tăng mạnh độ cứng và khả năng chống mài mòn, nhưng làm giảm khả năng chịu va đập. Thứ hai là quá trình ram thép, đây là bước bắt buộc sau khi tôi. Sau khi tôi, chi tiết không nên đưa vào sử dụng ngay. Lý do là vì bên trong chi tiết tồn tại rất nhiều ứng suất dư. Chỉ cần một lực va đập nhỏ, chi tiết có thể nứt hoặc gãy. Ram thép là quá trình nung lại thép đã tôi ở nhiệt độ thấp hơn, thường từ 150 đến 650 độ C. Quá trình này giúp giải phóng ứng suất, giảm độ giòn và tăng độ dai cho chi tiết. Trong thực tế, phần lớn các chi tiết tôi đều phải qua bước ram. Ram thép được phân loại theo mức nhiệt độ ram, như ram thấp, ram trung bình và ram cao. Mỗi mức ram cho ra sự cân bằng khác nhau giữa độ cứng và độ dai. Thứ ba là ủ thép, đây là công việc chuẩn bị trước khi gia công. Khác với tôi và ram, ủ thép thường được thực hiện trước quá trình gia công. Ủ thép là nung thép lên nhiệt độ thích hợp, giữ nhiệt trong thời gian dài, sau đó làm nguội rất chậm trong lò. Mục đích của ủ thép là làm mềm vật liệu, giảm ứng suất bên trong và ổn định tổ chức kim loại. Nhờ đó, thép dễ gia công hơn, ít cong vênh khi phay, tiện, mài. Đối với vôi lớn hoặc thép khuôn, ủ thép gần như là bước bắt buộc. Ủ thép cũng có nhiều dạng, như ủ hoàn toàn, ủ đẳng nhiệt và ủ cầu hóa, tùy vào mác thép và mục đích gia công. Tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu sâu về các phương pháp tôi thép hiện hành. 1. Phương pháp tôi toàn phần. Tôi toàn phần là phương pháp nhiệt luyện trong đó toàn bộ tiết diện chi tiết được nung lên nhiệt độ tôi, sau đó làm nguội nhanh bằng nước, dầu hoặc polymer. Không giống tôi cao tần hay thấm carbon, tôi toàn phần không chỉ làm cứng bề mặt, mà làm cứng toàn bộ chi tiết. Sau quá trình tôi, toàn bộ chi tiết chuyển sang tổ chức martensite, rất cứng, nhưng cũng rất giòn nếu không ram. Tôi toàn phần không dành cho chi tiết, chịu va đập. Nó dành cho chi tiết, chịu tải tĩnh và mài mòn. Sau tôi toàn phần, độ cứng tăng mạnh trên toàn tiết diện. Nhưng đổi lại, độ dẻo giảm, khả năng chịu va đập giảm, nguy cơ nứt do ứng suất dư tăng cao. Chính vì vậy, tôi toàn bộ gần như luôn phải đi kèm ram. Ram không làm thép mềm đi một cách vô ích, mà giúp giải phóng ứng suất và đưa cơ tính về trạng thái sử dụng được. Tóm lại, tôi mà không ram, thì sớm hay muộn chi tiết máy cũng sẽ bị gãy. Quy trình tôi thép toàn bộ gồm 4 bước cơ bản. Bước 1, gia nhiệt. Chi tiết được nung đều trong lò đến nhiệt độ tôi phù hợp với từng loại thép. Bước 2, giữ nhiệt. Đảm bảo toàn bộ tiết diện chuyển sang tổ chức austenite. Bước 3, tôi làm nguội nhanh, bằng nước, dầu hoặc polymer, tạo martensite trên toàn chi tiết. Bước 4, ram. Mục đích là để giảm giòn, ổn định kích thước, tăng độ tin cậy khi làm việc. Không phải thép nào cũng nên tôi toàn bộ. Phương pháp này phù hợp nhất với thép carbon trung bình, S45C, C45, thép hợp kim trung bình, SCM420, SCM440, một số thép dụng cụ làm việc nguội, khi yêu cầu cứng toàn bộ. Những vật liệu này có khả năng tôi thấu tốt, đạt độ cứng cao, và vẫn có thể điều chỉnh cơ tính bằng ram. Thép càng dày, khả năng tôi thấu càng quan trọng, vậy có người hỏi, khi nào nên sử dụng tôi thép toàn bộ? Khi chi tiết chịu mài mòn trên toàn tiết diện, không chịu va đập mạnh, hình dạng đơn giản, ít nguy cơ cong vênh, sai số cho phép tương đối. Ví dụ, dao cắt đơn giản, trục ngắn, bánh răng nhỏ tải nhẹ, chốt, bạc chịu mài mòn. Và khi nào không được dùng tôi toàn bộ, chi tiết chịu va đập, chi tiết dài, mảnh, dễ cong, chi tiết yêu cầu độ chính xác cao, khuôn, chi tiết giá trị lớn. Trong những trường hợp này, tôi cao tần, thấm carbon, hoặc tôi chân không là lựa chọn an toàn hơn. Nếu chọn sai phương pháp tôi, có thể phá hỏng cả thiết kế. Tóm lại, tôi thép toàn phần không xấu, nhưng nó chỉ đúng khi dùng đúng chỗ. Trong cơ khí, hiểu rõ bản chất nhiệt luyện quan trọng hơn việc chạy theo độ cứng. Một chi tiết tốt không phải là chi tiết cứng nhất, mà là chi tiết bền nhất trong điều kiện làm việc của nó. 2. Phương pháp tôi cao tần.
Đây là phương pháp cực kỳ phổ biến trong cơ khí dành cho thép carbon S45C để tạo ra một sản phẩm cứng bề mặt nhưng lại dai lõi. Tôi cao tần, hay còn gọi là tôi cảm ứng, là phương pháp làm cứng bề mặt kim loại bằng dòng điện cao tần. Thay vì nung toàn bộ chi tiết trong lò, chúng ta dùng một cuộn dây cảm ứng, gọi là lò xo, tạo ra từ trường biến thiên. Từ trường này sinh ra dòng điện xoáy ngay bên trong chi tiết thép, làm cho bề mặt tự nóng lên cực nhanh. Chỉ lớp bề mặt đạt đến nhiệt độ austenit hóa, sau đó được phun nước làm nguội đột ngột, chuyển tổ chức sang martensite rất cứng. Trong khi đó, phần lõi không bị nung đủ nóng, nên vẫn giữ được độ dẻo và độ dai. Sản phẩm cuối cùng có được là cứng bên ngoài nhưng dai bên trong. Đó chính là bản chất của tôi cao tần. S45C là thép carbon trung bình, với hàm lượng carbon khoảng 0,45%. Hàm lượng carbon này vừa đủ để tạo martensite khi tôi, nhưng không quá cao để làm thép trở nên giòn. Sau tôi cao tần, độ cứng bề mặt của S45C có thể đạt khoảng 50 đến 60 HRC, đủ cứng để chống mài mòn, nhưng lõi vẫn đủ dai để chịu uốn, chịu va đập. So với SS400, S45C tôi cao tần cứng hơn rất nhiều. So với thép hợp kim như SCM 440, S45C rẻ hơn, dễ gia công hơn, và vẫn đáp ứng tốt đa số nhu cầu cơ khí thông thường. Do vậy thép carbon S45C rất phù hợp để tôi cao tần. Trong tôi cao tần, không phải toàn bộ chi tiết đều được nung nóng như nhau. Dòng điện cao tần có xu hướng tập trung ở bề mặt, hiện tượng này gọi là hiệu ứng bề mặt skin effect. Tần số càng cao, nhiệt càng tập trung sát bề mặt, lớp tôi càng mỏng. Tần số thấp hơn, nhiệt đi sâu hơn, lớp tôi dày hơn. Ngoài ra, thời gian nung cũng cực kỳ quan trọng, nung càng lâu, nhiệt dẫn càng sâu vào trong. Vì vậy, chiều sâu lớp tôi không chỉ phụ thuộc vào tần số, mà còn phụ thuộc vào công suất, thời gian nung, thiết kế lò xo, và cả hình dạng chi tiết. Quy trình tôi cao tần cho thép S45C thường gồm 4 bước chính. Bước 1, chuẩn bị phôi. Bề mặt phải sạch dầu, không rỉ, không bị khử carbon. Bước 2, ra nhiệt cảm ứng. Chỉ trong vài giây, bề mặt được nung lên vùng austenit hóa. Bước 3, tôi làm nguội nhanh. Thường dùng nước hoặc nhũ tương, tạo martensite ở lớp bề mặt. Bước 4 rất quan trọng nhưng hay bị bỏ qua, ram thấp sau tôi. Ram giúp giảm ứng suất dư, ổn định tổ chức, và tránh nứt gãy sau một thời gian làm việc. S45C tôi cao tần mà không ram, là đang đặt quả bom ứng suất bên trong chi tiết. Nhờ đặc tính, cứng bề mặt, dai lõi, mà S45C tôi cao tần được dùng rất nhiều trong cơ khí. Ví dụ như, trục chuyền, cổ trục, trục dẫn hướng. Bánh răng mô-đun vừa, nhông xích, con lăn băng tải, bánh xe dẫn, chốt, bạc, bề mặt cam. Những chi tiết này cần chống mài mòn, nhưng nếu cứng toàn bộ, thì rất dễ gãy giòn. Tôi cao tần giúp giải quyết chính xác bài toán đó. Sau đây là những sai lầm phổ biến đối với tôi cao tần. Sai lầm thứ nhất, thiết kế góc nhọn ở vùng tôi, gây tập trung ứng suất, làm cho chi tiết dễ bị nứt khi tôi. Sai lầm thứ hai, tôi cao tần sát mép mỏng, sẽ làm cho chi tiết dễ bị cong vênh. Sai lầm thứ ba, không chỉ định rõ vùng tôi trên bản vẽ. Và sai lầm nguy hiểm nhất, không ram sau tôi. Tóm lại, tôi cao tần không làm cho thép trở nên tốt hơn một cách thần kỳ. Nhưng nếu hiểu đúng, và dùng đúng cho S45C, bạn sẽ có một chi tiết bền hơn, mòn chậm hơn, và tuổi thọ cao hơn rất nhiều. Nếu bạn làm cơ khí, hiểu tôi cao tần là kiến thức bắt buộc phải nắm. 3. Phương pháp thấm carbon. Đây là một phương pháp nhiệt luyện gần như bắt buộc với bánh răng tải nặng. Bản chất của việc thấm carbon là phương pháp nhiệt luyện nhằm tăng hàm lượng carbon ở lớp bề mặt thép. Khác với tôi cao tần, chỉ nung nóng nhanh, thì thấm carbon làm việc ở nhiệt độ cao trong thời gian rất dài. Ở nhiệt độ này, carbon khuếch tán từ môi trường xung quanh vào bên trong lớp bề mặt của chi tiết. Sau khi thấm xong, chi tiết sẽ được tôi và ram, tạo ra một cấu trúc cứng cực cao ở bề mặt, lõi vẫn rất dai. Không phải tôi làm cứng chi tiết, mà carbon mới là thứ quyết định độ cứng. Rất nhiều người hỏi, tôi luôn cho cứng, cần gì thấm carbon? Câu trả lời rất đơn giản, độ cứng tối đa của thép phụ thuộc trực tiếp vào hàm lượng carbon. Bởi vậy, nếu thép ít carbon, thì dù có tôi kiểu gì đi chăng nữa, cũng không thể cứng bằng thép nhiều carbon. Vì vậy, người ta dùng thép lõi mềm, rồi thấm carbon để chỉ tăng carbon ở bề mặt. Kết quả là, bề mặt rất cứng, lõi rất dai, và chi tiết chịu tải cực tốt. Một quy trình thấm carbon tiêu chuẩn không hề nhanh và cũng không hề rẻ. Bước 1, ra nhiệt trong môi trường giàu carbon. Chi tiết được đưa vào lò chứa khí, chất rắn, hoặc muối có carbon. Nhiệt độ thường rất cao, đủ để carbon khuếch tán vào thép. Bước 2, giữ nhiệt trong thời gian dài. Thời gian có thể tính bằng nhiều giờ, thậm chí hàng chục giờ, tùy chiều sâu lớp thấm yêu cầu. Bước 3, tôi. Sau khi thấm xong, chi tiết được tôi để tạo martensite ở lớp dầu carbon. Bước 4, ram. Ram giúp giảm ứng suất, tăng độ ổn định và tuổi thọ chi tiết.
Thấm carbon không dành cho chi tiết rẻ tiền, nó dành cho chi tiết không được phép hỏng. Sau thấm carbon và tôi, lớp bề mặt chứa nhiều carbon sẽ chuyển thành martensite rất cứng. Độ cứng bề mặt có thể đạt 58 đến 62 HRC, thậm chí cao hơn. Lớp thấm càng sâu, khả năng chịu mài mòn và pitting càng tốt. Trong khi đó, lõi chi tiết gần như không tăng carbon, nên vẫn giữ được độ dai và độ bền va đập. Không phải thép nào cũng thấm carbon hiệu quả. Nhóm thép được dùng nhiều nhất là SCM 415, SCM 420, 20MNCA5 và các thép carbon thấp khác. Chúng có lõi mềm, rất dai, và sau thấm carbon, bề mặt trở nên cực kỳ cứng. Đó là lý do vì sao bánh răng tải nặng hiếm khi làm bằng S45C. Thấm carbon gần như là tiêu chuẩn cho các chi tiết chịu tải lớn, bánh răng hộp số, bánh răng ô tô, xe máy, trục then hoa, bánh răng hành tinh, cơ cấu chuyển động công nghiệp nặng. Ở những vị trí này, một vết mòn nhỏ cũng có thể gây hỏng toàn bộ hệ thống. Sau đây chúng ta tiến hành so sánh nhanh giữa việc thấm carbon với tôi cao tần, nhanh, rẻ, phù hợp chi tiết phổ thông. Thấm carbon, chậm, đắt, nhưng chịu tải nặng vượt trội. Chọn sai phương pháp, không chỉ làm chi tiết mau hỏng, mà còn phá cả hệ thống máy. Thấm carbon không phải để làm thép cứng hơn một chút, nó là giải pháp bắt buộc khi chi tiết phải làm việc lâu dài, dưới tải lớn, và không được phép hỏng. Nếu bạn làm cơ khí, hiểu thấm carbon là hiểu nền tảng của truyền động hiện đại. 4. Phương pháp tôi chân không, tôi thép trong môi trường chân không là phương pháp nhiệt luyện thực hiện trong lò kín, đã được hút chân không hoặc nạp khí trơ. Khác với lò tôi thông thường, ở đây gần như không có oxy. Khi thép được nung nóng, bề mặt không bị oxy hóa, không bị cháy thép, và không bị khử carbon. Sau khi đạt nhiệt độ tôi, chi tiết được làm nguội có kiểm soát, thường bằng khí áp suất cao như nitơ. Tôi chân không làm thép cứng hơn, nó làm cho thép đúng như thiết kế. Lý do phải tôi trong môi trường chân không như sau, khi tôi trong tôi thép truyền thống, rất nhiều vấn đề xảy ra, bề mặt thép bị oxy hóa, bị cháy cạnh, bị khử carbon, và đặc biệt là hiện tượng cong vênh xảy ra. Với chi tiết chính xác, chỉ cần cong vài phần trăm mm là phải mài lại hoặc thậm chí phải bỏ chi tiết. Tôi chân không giải quyết trực tiếp những vấn đề đó, vì không có oxy nên bề mặt sạch, không khử carbon nên độ cứng đồng đều, ra nhiệt đồng đều dẫn đến biến dạng cực thấp. Khi chi tiết quá đắt để làm lại, người ta không hỏi giá lò, người ta dùng tôi chân không. Một chu trình tôi chân không tiêu chuẩn gồm các bước sau. Bước 1, hút chân không. Không khí trong lò được hút ra, loại bỏ gần như toàn bộ oxy. Bước 2, ra nhiệt nhiều cấp. Chi tiết được nung nóng từ từ, đảm bảo nhiệt độ đồng đều toàn bộ chi tiết. Bước 3, giữ nhiệt ở nhiệt độ tôi. Thép chuyển sang tổ chức austenite một cách ổn định và kiểm soát. Bước 4, làm nguội bằng khí áp suất cao. Thường là nitơ hoặc argon, làm nguội nhanh nhưng rất đồng đều. Bước 5, ram trong lò. Có tác dụng, giảm ứng suất, ổn định kích thước, tăng tuổi thọ chi tiết. Sau tôi chân không, tổ chức thép rất sạch, hạt mịn, và đồng đều từ ngoài vào trong. Không có lớp đi cáp, không có lớp oxy hóa phải mài bỏ. Độ cứng đạt đúng theo tính toán vật liệu, và phân bố rất ổn định. Trong cơ khí chính xác, độ ổn định quan trọng hơn độ cứng tuyệt đối. Tôi chân không dành cho mọi loại thép, nó đặc biệt phù hợp với thép dụng cụ, SKD11, SKD61, SKS51, thép khuôn nhựa, khuôn ép, SPM, NAC, thép hợp kim cao, SCM 440, Susmartensity. Những loại thép này nhạy cảm với oxy hóa, yêu cầu độ cứng và kích thước rất chính xác, và thường có giá trị cao. Thép càng xịn, càng không được phép tôi ẩu. Tôi chân không được sử dụng trong những trường hợp sau đây, chi tiết yêu cầu độ chính xác cao, không cho phép mài lại sau tôi, hình dạng phức tạp, dễ cong vênh, là khuôn, dao, chi tiết giá trị cao. Nếu chi tiết rẻ, dễ gia công lại, thì không cần thiết. Nhưng nếu chi tiết hỏng là dừng cả dây chuyền, tôi chân không là lựa chọn bắt buộc. Đến đây, chúng ta lại làm phép so sánh nhanh, giữa tôi thường, với tôi chân không. Tôi thường, rẻ, nhanh, nhưng biến dạng cao. Tôi chân không, đắt, chậm, nhưng chính xác và ổn định. Bởi vậy, chọn sai phương pháp, có thể làm hỏng cả bộ khuôn trị giá hàng trăm triệu. Tôi thép trong môi trường chân không phải để khoe công nghệ. Nó được dùng khi sai số không được phép tồn tại, bề mặt không được phép hỏng, và chi tiết không được phép thất bại. Nếu bạn làm khuôn, làm cơ khí chính xác, hiểu tôi chân không là hiểu đẳng cấp của nhiệt luyện. Tổng kết lại, trong cơ khí, không có xử lý nhiệt nào là tốt nhất. Chỉ có xử lý nhiệt phù hợp với nhiệm vụ của chi tiết. Cứng quá thì gãy, mềm quá thì mòn. Hiểu đúng bản chất của tôi thép, ram thép và ủ thép là nền tảng để thiết kế chi tiết máy bền và ổn định. Đến đây tôi đã cung cấp cho các bạn hết tất cả những phương pháp nhiệt luyện thép hiện hành. Mong các bạn hiểu và lựa chọn sao cho phù hợp nhất cho chi tiết thiết kế. Video đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.